18 năm trước, Hồng Tâm, người con trai nuôi xuất hiện trong cuộc sống hai mẹ con chị Nguyễn Ánh Hồng, ngụ ở quận 10, thành phố Hồ Chí Minh, như một sự an bài của số phận. Hồi đó chị vốn đã khổ, nhưng có thêm Hồng Tâm, cuộc sống của chị bỗng nhiên hạnh phúc hơn đến lạ, mặc kệ bao lời dị nghị của người đời. Cứ ngỡ cuộc sống ba mẹ con sẽ được ấm áp, nhưng rồi sóng gió ập đến. Phương Tâm, con gái lớn của chị Hồng, tinh thần khủng hoảng sau cuộc hôn nhân đổ vỡ của mẹ. Còn Hồng Tâm, đứa con mà chị đặt nhiều hy vọng, cũng mắc phải căn bệnh ung thư não quái ác. Mọi lo toan trong gia đình đều đổ dồn lên đôi vai gầy yếu của người mẹ suốt mười mấy năm qua. Hồi đó tôi nhận nuôi bé Hồng Tâm á, là nói chung là tôi cũng là người ở ngoài lề đường mà, cũng như bạn bè đồ gì thôi. Rồi cô ấy lúc mà mang thai á, cô tới phá bỏ, mà lúc đó 4 tháng mấy 5 tháng rồi, mới nói thôi thì đừng phá, có gì thì chị em với nhau hoạn nạn có nhau, chỉ nói gì thôi. Nhưng mà rồi cô ấy đi luôn tới khi mà quay trở về á, là giao lại cho đứa bé lúc đó khoảng chừng 5-6 tháng nè, nó mới vừa biết lặt á, kêu gửi đi, lát chưa về là gửi là đi luôn, không quay trở về. Đứa lớn á thì nó bị khủng hoảng tinh thần á, nó không có ổn định gì cái tinh thần của nó. Còn cái đứa nhỏ á, lúc mà 3 tuổi nó bắt đầu nó phát triển là nó bị lỡ móng tay móng chân. Xong rồi á, hết lỡ móng tay móng chân, nó đi vô bệnh viện Nhi Đồng. Tới lúc mà bé bị cái đầu mà bị ghẻ lỡ không á, mới sợ bé là bị sida, mới đem đi xét nghiệm mấy lần luôn. Có cái cô đó cổ cũng tốt bụng lắm, chở hai mẹ con đi viện Pasteur xét nghiệm, bao nhiêu chi phí cổ cho hết, thì không có bị sida đó, yên tâm. Rồi bắt đầu nuôi bé. Nhưng mà thời điểm nuôi á, lúc mà bắt đầu 5 tuổi á, là bé bắt đầu bị sốt triền miên vô bệnh viện Nhi Đồng như ăn cơm bữa vậy, vô kiết tới bác sĩ biết mặt luôn. Rồi cái bác sĩ mới phát hiện nó là bị viêm màng não mủ. Điều trị ở trong đó cũng hết 3 tháng mấy, đi ra chắc được khoảng 4 tháng mấy quay trở vô bệnh viện lại thì xét nghiệm lại là bé bị ung thư. Khi bé bị ung thư biết rồi á, mẹ cũng đắn đo suy nghĩ lắm, nhưng mà đã ôm bé vào lòng rồi. Tại vì tôi á, cũng là một đứa con không cha không mẹ, ôm bé vào lòng rồi thì nghĩ là đã ôm rồi thì ôm tới cùng. Có giây phút con rơi vào thập tử nhất sinh, chỉ còn sống được 20 ngày mà ruột gan chị Hồng thắt lại. Mỗi lần căn bệnh quái ác làm con đau, lòng người mẹ như chết lặng đi. Nhưng biết làm sao được, chị vẫn phải mạnh mẽ đứng dậy, tìm cách chạy chữa cho con, thậm chí là phải bán máu để có tiền chữa chạy cho con. Nhưng mà khi bác sĩ nói là bé chỉ còn thời gian 20 ngày đem bé về, xong cái 20 ngày bé vẫn thôi thóp vậy hoài. Tôi đem bé vô bệnh viện Nhi Đồng. Nhi Đồng nói bây giờ bé không có thể nào cứu được, tại vì còn chút, chỉ chờ chút hơi thở thôi. Tôi mới ôm xuống ông bú cũng bảo là bé không cứu nổi. Năn nỉ quá, bác sĩ mới nói thôi bây giờ đem vô đi, làm giấy vô. Xong là lúc đó bác sĩ Đường cứu bé đó, không có tiền. Bác sĩ mới nói thôi được rồi, đem vô đi. To thuốc đầu tiên luôn là của mấy bác sĩ cho là 3,2 triệu, nhớ hoài trong lòng đó. Rồi bắt đầu ở trong đó mấy bác sĩ giới thiệu Mạnh Thường Quân. Mấy năm trời ở trong chồng, ban ngày thì nằm với con vô thuốc, ban đêm con nằm ở đó gửi người ta đi bán vé số. Lúc mà tôi ẵm con ở bệnh viện ông bú về, tôi rất là bế tắc. Đứa lớn thì học lớp 6 nghỉ học, đứa nhỏ thì ôm trong tay, mua bán không được, không có tiền. Có nhiều lúc tôi nói thật luôn, muốn ôm con chết với con cho rồi. Nhưng mà suy nghĩ tại sao phải như vậy, con Kiến nó còn sống nữa mà tại sao mình chết. Khi mà tôi ôm đứa bé này vào lòng á, là trong lòng tôi chỉ nghĩ nó không cha không mẹ như tôi. Buông nó ra rồi cuộc đời nó sẽ về đâu thì thôi, bây giờ gán nương tựa vào nhau kệ đi. Không có nghĩ tới ngày mà bé mà nó bệnh, mà để đi tới bước đường mà đi bán máu, bước đường mà coi như làm đủ mọi cách để ba mẹ con để có hộp cơm ăn hết á. Thời điểm đó tôi bế tắc lắm rồi. Thì có một người lại nói đi xuống dưới bệnh viện huyết học bán máu.
Rồi từ đó coi như thể có khi mà tôi kẹt quá đó, có khi 1 tháng 2 lần có khi 1 tháng 1 lần có, cũng kéo dài cả năm trời của tôi. Ban ngày thì nằm với con vô thuốc, ban đêm con nằm ở đó gửi người ta đi bán vé số. Nói chung là không có nghĩ gì hết, lúc đó nghĩ là còn hơi thở nào thì gán tiếp hơi thở nấy. Khi nào mà có ôm bé coi như là không còn bé còn không nằm đậy được thì chấp nhận chịu với nó. Có lần á, con nó kêu mẹ lấy cây chày đâm tiêu đập đi, đau quá nhiều ông nội mẹ đập đi, đập cái chết giống như cái cô bán cá ở chợ vậy. Đau lắm, khi con mình nó nói vậy. Mỗi lần mà nó đau á, trong lòng mẹ không biết sao nói, nhưng mà điều á con chỉ biết là ôm con thôi, chia sẻ nỗi đau với con mà là tôi ôm con vào lòng. Nín đi con, lát nữa hết rồi. Phép màu xuất hiện đã giữ Hồng Tâm lại bên chị Hồng. Hàng ngày con gái lớn đi bán vé số, chị Hồng cùng với con trai đạp xe ra góc đường Nguyễn Kim, Tân Phước, quận 10 bán nước và vé số. Cuộc đời vẫn chưa buông, lại thêm một nỗi lo chị Hồng phải gánh vác. Tâm thường xuyên bỏ đi mỗi khi tinh thần bất ổn. Bao nhiêu lần con bỏ đi là bấy nhiêu lần mẹ trắng đêm tìm con. Dù lòng đau như cắt, nhưng chị Hồng đành phải buộc tay con vào tay mình mỗi khi ra ngoài để đảm bảo rằng con luôn ở bên cạnh. Nhưng người ta thì chắc lẽ cứ để Tâm đi, đời chị có phải thảnh thơi hơn không? Ấy vậy mà, chỉ cần không thấy Tâm đâu là lòng người mẹ lại cồn cào, lo lắng. Đi bán với nó gì nè, nhiều lúc đang đứng nói chuyện với khách nó đi mất tiêu. Khi mà phát hiện nó mắc rồi là lo đi kiếm thôi, rồi mới đi in mấy cái giấy á, giấy mà tiền con á, thì in. Cứ tay thì cầm vé số, tay thì cầm một cọc giấy đó, đi tới cột đèn nào dán cột đèn nấy, hết chỗ này tới chỗ kia. Ban đêm ở ngoài đường luôn, mệt mỏi quá thì dựa vào cái chỗ nào đó ngủ đỡ, ngủ xong thức dậy rồi là cũng cái cọc vé số với tờ giấy đi miên man vậy, kiếm chừng nào được con thôi. Tâm trí như một đứa trẻ lên 3, nhưng Hồng Tâm rất hiểu chuyện và biết chia sẻ. Tình cảm của em dành cho mẹ qua những cái bóp vai hơi mạnh vì không kiềm chế được cảm xúc, hay những nét vẽ nguệch ngoạc con yêu mẹ cũng đủ làm chị Hồng ấm lòng. Tôi biết nó thương tôi nhiều lắm. Những lúc mà nó không có ba chợn á, nó vẫn ôm mẹ nó hung. Nhưng mà cái thể hiện cái nó thương mẹ nhất á là mẹ rất sợ. Mẹ sợ em mà nó nói con thương mẹ lắm là miệng thương mẹ lắm mà cắn mẹ không à. Những cái vết cắn đó tôi rất là đau, nhưng mà đó là hạnh phúc của tôi. Bởi vì á là nó thương tôi nhiều chừng nào nó cắn đau tôi nhiều chừng nấy. Những lúc mà coi như về chỗ bán á, mấy cuốn sách chuyện người ta cho nó đọc chán á, thì nó lấy giấy nó viết: mẹ ơi tặng mẹ nè. Có khi là một bó hoa, có khi là 3 cây đèn cầy, ở trên đó là chúc mừng sinh nhật mẹ, có khi là chúc mẹ năm nay vui vẻ. Rồi có những cái nó làm cho tôi rất là vui. Dù cuộc sống khó khăn, nhưng mỗi khoảnh khắc của con hay những tờ giấy khen con đạt được khi còn khỏe, người mẹ đều lưu giữ lại như một tài sản quý báu. Hai con chính là niềm an ủi lớn nhất để chị Hồng có thể trụ vững đến ngày hôm nay. Có lúc nước mắt mẹ rơi, nó biết lại ôm mẹ nó vuốt: mẹ đừng có khóc nữa, mẹ gán đi, nữa con nuôi mẹ, con cho mẹ dĩa cơm sườn với ly cà phê là đủ làm cho mẹ cười. Tôi biết nó thương tôi nhiều lắm. Những lúc mà nó không có ba chợn á, nó vẫn ôm mẹ nó hung. Nhưng mà cái thể hiện cái nó thương mẹ nhất á là mẹ rất sợ. Mẹ sợ em mà nó nói con thương mẹ lắm là miệng thương mẹ lắm mà cắn mẹ không à. Những cái vết cắn đó tôi rất là đau, nhưng mà đó là hạnh phúc của tôi. Bởi vì á là nó thương tôi nhiều chừng nào nó cắn đau tôi nhiều chừng nấy. Những lúc mà coi như về chỗ bán á, mấy cuốn sách chuyện người ta cho nó đọc chán á, thì nó lấy giấy nó viết: mẹ ơi tặng mẹ nè. Có khi là một bó hoa, có khi là 3 cây đèn cầy, ở trên đó là chúc mừng sinh nhật mẹ, có khi là chúc mẹ năm nay vui vẻ. Rồi có những cái nó làm cho tôi rất là vui. Không bao giờ tôi nghĩ đó là gánh nặng trên vai tôi,
Mà tôi chỉ nghĩ hai đứa đó là cái niềm vui của tôi. Phương Tâm, Hồng Tâm, hai cái tên vẽ nên nụ cười mỗi ngày của chị Hồng. Mong cho bệnh tình của hai em sẽ ổn định, để mãi là hai cái tâm mang lại niềm hạnh phúc cho mẹ Ánh Hồng.